Xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em thiết kế standee. Thì đây là một video mình không có sự chuẩn bị, vì thế mình sẽ làm một cách khách quan nhất cho anh em thấy. Thì standee, poster hay là banner, nó cũng tương tự nhau. Nó muốn truyền tải cái dịch vụ và quảng cáo đến người xem. Nó có khác nhau chút xíu là ở chỗ mình sẽ đặt nó vào ở đâu. Thì muốn làm được standee, bạn cần chú ý cho mình như sau. Thứ nhất, mình sẽ chọn kích thước của standee thông dụng. Thì ở đây mình sẽ có hai loại kích thước thông dụng, đó là 60 x 160 cm hoặc là 80 x 180. Loại 80 x 200 thì nó ít sử dụng. Ngoài ra mình có thể tự tạo standee theo kích thước mình mong muốn, nhưng mà chi phí nó sẽ cao hơn. Ví dụ như standee này, nó có những cái khung sẵn mình ra mua mình dùng. Còn mình làm theo ý mình á, thì những cái khung standee này mình phải đặt và chi phí nó cao. Standee nó có 3 dạng cơ bản như sau. Đó là theo dạng chữ X và dạng cuốn, dạng để bàn. Dù đấy á, là gọi là chữ X này, standee X nha. Đó, nó có hình dạng chữ X thì gọi là standee X. Rồi standee cuốn, bạn thấy ở trước siêu thị hoặc rạp chiếu phim hoặc là ở trạm xe buýt thì người ta sẽ dùng standee cuốn này nhiều. Đó, dạng này dạng cuốn. Rồi standee để bàn thì nó nhỏ hơn. Đây, nó A5 hoặc A4, A3 gì đó. Cái này thì mình thấy các cái quầy tập tấn người ta hay có. Đây, quán cà phê này. Đó, thì cơ bản mình có 3 dạng đó. Rồi, ở đây thì mình nói về quy cách và kiểu standee. Thì lúc này bạn chọn lựa để bạn thiết kế cho đúng. Tiếp theo là standee thì bạn phải có chủ đề. Thì chủ đề của bạn là gì? Ví dụ bất động sản hoặc là dịch vụ ăn uống. Như mình thì đào tạo thiết kế đồ họa, thì khi mình bước qua thiết kế mình sẽ nói rõ hơn. Thì khi mình làm standee mình phải xác định được như vậy. Bây giờ mình sẽ bước vào thiết kế. Thì mình có hai dạng. Một dạng là từ thiết kế, dạng thứ hai là sử dụng thư viện. Thì phần từ thiết kế này thì những bạn làm quen rồi hoặc bạn có idea tốt thì bạn sẽ sử dụng, mình không dám qua mặt. Còn sử dụng thư viện là gì? Sử dụng thư viện là dành cho những bạn mới hoặc là mình bị ý tưởng thì mình có thể sử dụng thư viện. Thì khi mình sử dụng thư viện, mình sẽ tìm những thiết kế cảm thấy phù hợp với bố cục mình mong muốn, mình tải về và mình chỉnh sửa lại. Thì lúc này mình sẽ chỉnh sửa thành sản phẩm của mình. Thì bài hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em sử dụng thư viện. Cho anh em ai cũng làm được. Còn những bạn tự thiết kế tất nhiên bạn không cần xem video này. Hiện tại là mình sẽ chỉ một cách khách quan, mình chưa có sự chuẩn bị, mình sẽ ngồi thiết kế luôn. Rồi, thì phần thiết kế như sau. Giờ mình sẽ tạo ra chủ đề về bản thân mình nha, là đào tạo thiết kế đồ họa. Đây là phần mình muốn truyền đạt cho người xem. Rồi, group của mình này, hồi Adobe Photoshop và Illustrator. Đó, thì bạn vào phần chủ đề. Thì trong phần chủ đề này mình có gắn rất nhiều hợp tác. Đó là tải phần mềm, cài đặt phần mềm, Photoshop hay gì đó. Mình sẽ tìm hợp tác là thư viện đồ họa. Thì trong thư viện này mình có chia sẻ cho anh em rất nhiều trang web. Mình có thể dùng free hoặc là có phí. Thì thời điểm hiện tại mình thấy trang Freepik này cũng có khá nhiều tài nguyên, mình sẽ sử dụng nó. Mình sẽ search chữ standee. Đây, nó có rất nhiều kiểu cho anh em tải về. Như thế này anh em ai cũng có thể làm được và đỡ mất sức hơn. Mình sẽ tải phần này về chút xíu mình làm mockup này. Bây giờ mình sẽ lấy cái đầu tiên này mình làm cho nó dễ nha. Đây, rồi mình chọn download. Mình chọn free download. Rồi mình lưu tập tính nha. Mình đang dùng Firefox để mình tải.
Mình để ở đặc tệp cho anh em xem luôn. Cái chuột phải mình chọn extract. Đây là file thư viện mình mới tải về và mình sử dụng nó. Khi mình làm study chắc chắn mình phải in ấn. Thì in ấn mình sẽ sử dụng Illustrator. Thì đấy là bố cục người ta cho mình. Từ bố cục này mình có thể sao nó ra theo ý thích của mình. Rồi. Thì đối với những bạn nào chơi giỏi với Illustrator thì bạn có thể sử dụng file này làm. Còn bản thân mình sẽ làm một file theo ý mình nghe. Mình chọn Shift O, kéo vào. Mình sẽ làm kích thước 60 x 160. Thì đấy là kích thước của nó không đúng nha. Đấy chẳng qua là bố cục thôi. Rồi mình sẽ chỉnh sửa lại theo ý mình. Ở đây mình sẽ dùng kích thước thật. Vì thực sự 60 x 160 cũng không phải là lớn lắm. Thành ra mình không làm tỷ lệ. Mình sẽ làm kích thước thật. Tất cả mình sẽ bỏ stock. Màu mình sẽ dùng màu tím để mình dùng màu thương hiệu. Bây giờ mình sẽ sử dụng màu banner này để mình làm thương hiệu. Rồi mình sẽ hút màu ngay. Y ngắn mình hút màu này. Đó. Rồi phần này mình có thể cho nó màu đen giống bên này cũng không sao. Rồi phần trên này mình cho màu tím. Ở đây mình thiết kế cho in ấn thì mình sẽ chọn file document color mode, mình chọn xuyên mấy cây. Rồi ở đây mình cho đậm lên chút xíu. Rồi nếu bạn nào chưa biết làm thì bạn có thể để nguyên vậy và bạn đánh cái chữ, sau đó bạn số nghiêng chữ, nhưng vậy nó sẽ không đẹp. Bây giờ mình để thẳng về chút xíu, mình số nghiêng sau, mình ghi này đào tạo bây giờ mình copy qua đây một chữ để mình biết phông mình đang dùng là gì. Còn ba chữ này mình chuyển nó thành hình cơ bản. Bạn chọn thay Shift Ctrl O. Rồi bạn nên cho nó chữ cao cao lên tí, nó sẽ sáng hơn. Đó, mình kéo ra, mình cho chữ T này nó sẽ thẳng với chữ D ở trên đó. Rồi thì khoảng cách phía bên trái và bên phải phải bằng nhau. Mình áng chừng tí ngay cho nó bằng nhau. Rồi chữ A này với chữ P này phải bằng nhau. Rồi thì từ phải qua bên trái qua chữ này thì mình sẽ áng cho nó sao bằng bên này nhé. Cho chữ Y này. Đây mình sẽ kéo qua. Đó, thì đấy là bố cục cơ bản. Ở đây mình thấy chữ thiết kế đồ họa nó hơi sát với ở trên dưới thì mình cho nó rộng ra tí. Bạn chọn Shift Tool, bạn kích bên này cho nó giữ lại, giữ Shift kéo bên phải lên. Đó, nhiều hay ít cho bạn. Rồi tất cả này mình rút lại. Bây giờ bạn chọn cho mình một hình chữ nhật kích thước 60 nhân cho 160. 60 nhân cho 160. Đó. Ctrl C, Ctrl F. Một cái cho nằm xuống dưới, một cái nằm trên. Cái nằm trên này mình sẽ Ctrl 7 cho nó vào trong. Đó. Hiện tại mình có hai hình này. 1, 2.
Thì phần này á, mình sẽ bỏ phiếu đi. Bây giờ mình sẽ tìm hình nào đó cho phù hợp ở trên này. File play. Hình này mình thay cho logo. Và thêm một hình nào đó nữa. Rồi hình này chẳng hạn đi. Đó, ví dụ thôi nha. Rồi, ví dụ như thế này chẳng hạn. Rồi phía ở đấy á, thay vì người ta đặt logo vào thì mình sẽ dùng hình avatar này làm hình thương hiệu của mình. Mình nhấn Ctrl 7 nhé. Rồi, tiếp theo mình đặt vào đây. Nhỏ lại thôi. Cần làm nổi bật hình này lên thì mình cho nó cái đường viền. Mình vào stroke mình cho lớn lên. Cần thiết thì cho nó thêm chút xíu màu me nữa. Dù mình cho đây khoảng 50% chẳng hạn. Đó, nhẹ nhẹ vậy thôi. Cái này mình làm khách quan nha, mình không có kịch bản trước. Phần nào quan trọng và muốn truyền đến thông điệp cho người xem thì mình sẽ cho ở trên này. Thì bạn chú ý, khi bạn thiết kế bạn không cần quá nhiều thông tin, thì bạn cho một số thông tin chính thôi. Thế bây giờ bạn thấy những cái stand đi mà người ta đi tiêm chủng hoặc là khai báo y tế, bạn quẹt mã QR này cái thì nó ra trang web. Thì bạn làm như sau. Rồi bạn ghi chữ tạo mã QR. Ghi chữ miễn phí nữa đi, vì mình đang dùng miễn phí. Rồi bấm vào đây thử coi. Thì ở đây mình có trang web mình đặt vào thôi. Ví dụ trang web dẫn tới trang khai báo y tế, còn đây QR dẫn tới trang web của mình đặt trang web mình vào đây thôi. Đó, ở đây mình chọn tạo QR code, đơn giản vậy thôi. Ở bên này mình có thể tải về, hoặc là bạn lấy code này bạn gửi cho người ta vẫn vào được. Lưu đây, mình để ở desktop nha. Rồi giờ mình sẽ đưa vào đây. File play desktop. Đây là cái mã của mình. Đó, mình đặt mã đây. Thì khi người ta mong muốn tìm hiểu thì người ta sẽ quét mã QR ở đây, và về nhà người ta có thông tin người ta xem. Rồi thì thiết kế đồ họa mình dạy những cái gì thì mình ghi một số thông tin nhỏ thôi, cái này tùy ý bạn nha. Rồi với một standee thì bạn đưa nội dung vừa đủ thôi. Bạn đừng đưa quá nhiều thông tin vào, không có ai có thời gian đọc. Rồi khi bạn làm xong rồi, bạn có thể tạo thành mockup cho người ta xem trước. Mình sẽ lưu file này lại nhé. Standee mình để ở desktop.
Mình chọn cho nó là PNG chẳng hạn. Chọn User Board, Export. Chọn cho mình ở đây white nhé. Mình sẽ tạo ra mockup cho anh em xem. Đây là kết quả study mình có được. Đây là bản thiết kế và đây là bản phối cảnh. Chúc anh em thành công. Nếu hay thì anh em nhớ like, share, comment và đăng ký kênh ủng hộ mình. Nhớ bấm chuông. Xin chào anh em.